Đi chợ thấy loại đậu này nên mua ngay. Trẻ nhỏ ăn thì bổ, người lớn ăn giảm cân, giàu đạm ngang thịt. Nếu so sánh về chất đạm thì loại đậu này không hề thua kém thịt. Thậm chí nó còn cung cấp protein chất lượng cao, giàu chất xơ giúp no lâu. Đó chính là đậu gà. Trong khoảng 164 gram đậu gà nấu chín có khoảng 269 calo. Trong đó khoảng 67% đến từ carbohydrate. Phần còn lại đến từ protein và chất béo. Loại đậu này cũng giàu protein chất lượng cao, thậm chí tương đương với thịt, giúp ích cho sự tăng trưởng và phát triển của trẻ. Trong 200 gram đậu gà chứa khoảng 24 giờ chất xơ, có thể đáp ứng nhu cầu chất xơ hàng ngày của người trưởng thành. Vậy nên đậu gà rất thích hợp làm thực phẩm bổ sung cho trẻ hay làm bữa ăn giảm cân cho người lớn. Dưới đây là 8 lợi ích mà đậu gà mang lại cho sức khỏe. Giàu đạm thực vật. Với những người không ăn thịt hoặc thực phẩm động vật thì hoàn toàn có thể bổ sung protein thực vật thông qua việc ăn đậu gà. Chất lượng protein trong đậu gà thậm chí còn tốt hơn so với các loại đậu khác. Kể cả đậu này vì chứa hầu hết các axit amin thiết yếu và các chuyên gia khuyến cáo rằng có thể ăn đậu gà cùng với ngũ cốc nguyên hạt có chứa melanin như quinoa để bổ sung phần thiếu. Ăn đậu gà giúp tăng cảm giác no, kiểm soát sự thèm ăn. Những ai đang muốn kiểm soát cân nặng, duy trì sức khỏe của xương và sức mạnh cơ bắp có thể chọn ăn loại đậu này. Duy trì cảm giác no. Nhờ giàu protein và hàm lượng chất xơ nên đậu gà giúp kiểm soát sự thèm ăn, có thể làm chậm quá trình tiêu hóa và thúc đẩy cảm giác no. Vì vậy mà giảm lượng calo. Một nghiên cứu được thực hiện ở 12 phụ nữ. Họ được yêu cầu ăn 200 gram đậu gà và 2 lát bánh mì rồi tính toán mức độ thèm ăn và lượng calo của họ. Kết quả là những phụ nữ ăn đậu gà có cảm giác thèm ăn và lượng calo hấp thụ thấp hơn đáng kể so với những người ăn bánh mì. Một nghiên cứu khác cho thấy những người ăn bánh quy và đậu gà cho bữa trà chiều giảm 70% cảm giác thèm ăn và tăng 30% cảm giác no. Kiểm soát cân nặng. Người thường xuyên ăn đậu gà có nguy cơ có chỉ số khối cơ thể BMI trên 30 và vòng eo nhỏ hơn 53% so với người không ăn. Một báo cáo nghiên cứu cho thấy những người ăn ít nhất một khẩu phần đậu mỗi ngày giảm cân nhiều hơn 25% so với những người không ăn đậu. Kiểm soát lượng đường trong máu. Chỉ số đường huyết trong đậu gà rất thấp. Chất xơ và protein trong đậu gà có thể giúp điều chỉnh lượng đường trong máu. Chất xơ làm chậm quá trình hấp thụ carbohydrate và thúc đẩy lượng đường trong máu tăng đều đặn. Việc ăn thực phẩm giàu protein cũng giúp duy trì lượng đường trong máu khỏe mạnh. Nghiên cứu cho thấy ăn 200 gram đậu gà giúp ngăn chặn sự gia tăng lượng đường trong máu sau khi ăn tới 36% so với ăn 2 lát bánh mì trắng. Nghiên cứu khác kéo dài 12 tuần cho thấy những người ăn 4 hộp đậu gà 300 gram mỗi tuần có mức insulin lúc đói thấp hơn đáng kể. Đây là một yếu tố quan trọng trong việc điều chỉnh lượng đường trong máu, giúp tiêu hóa, chống táo bón. Chất xơ trong đậu gà khi trộn với nước sẽ tạo thành một chất giống như gel trong đường tiêu hóa, mang đến nhiều lợi ích cho hệ tiêu hóa như tăng số lượng vi khuẩn có lợi trong ruột, ngăn ngừa sự phát triển quá mức của vi khuẩn có hại, giảm nguy cơ ung thư ruột kết. Bên cạnh đó, nó có thể làm tăng tần suất đại tiện, giúp đại tiện dễ dàng mà không bị táo bón và giúp duy trì sức khỏe của hệ tiêu hóa, ngăn ngừa bệnh mãn tính. Thường xuyên ăn đậu gà có thể giúp giảm nguy cơ mắc 3 bệnh mãn tính là bệnh tim, ung thư, bệnh tiểu đường tuyếp 2, duy trì sức khỏe não bộ. Trong đậu gà có chứa trợ lai, một chất dinh dưỡng cần thiết cho việc sản xuất các chất dẫn truyền thần kinh cụ thể trong chức năng não và chất dẫn truyền hóa học cho các tế bào thần kinh. Đậu gà cũng chứa magie, một khoáng chất quan trọng đối với chức năng thần kinh. Nghiên cứu khẳng định rằng magie, selen và kẽm trong đậu có thể giúp ngăn ngừa trầm cảm và lo lắng, ngăn ngừa tình trạng thiếu sắt. Trong một cốc đậu gà cung cấp 26% giá trị sắt khuyến nghị hàng ngày. Sắt là vi chất dinh dưỡng quan trọng chịu trách nhiệm sản xuất hồng cầu và phát triển cơ thể, phát triển não bộ, chuyển hóa cơ bắp. Cơ thể thiếu sắt có thể dẫn đến thiếu máu. Các triệu chứng bao gồm suy nhược, dễ mệt mỏi và khó thở.